Trong trường hợp này ta phải cấy máy cả hai buồng là vừa buồng nhĩ để dẫn truyền xuống và buồng rất để nhận cảm, chứ lúc này không thể cấy máy một buồng được. Đây hiểu chưa nhỉ? Đấy. Thế thì có lúc xoang nhĩ là phải dẫn truyền, phải cấy máy hai buồng. Cái này thì hiện đã cấy mấy năm nay, 2-3 năm nay rồi. Vậy chúng ta đã học xong cái vào lúc xoang nhĩ. Bây giờ tôi sẽ chú hình. Đây. Chú hình đây rồi nhìn đây sẽ hiểu. Vậy thì bệnh nhân này có phải nhìn xoang không nhỉ? Có không? Có chứ. Chỗ này đều có cắt, chỗ này là nhìn xoang bình thường đây này. Đúng chưa? Thế thì bây giờ tự nhiên tại sao đây có co sốc quê, đây có co sốc quê đằng trước, tại sao khoảng này là dài thế này, khoảng này là dài thế này, và chúng ta đo khoảng này đúng bằng 2 lần khoảng này. Như vậy mất đúng đây ở đây một cái giữa này, cả sóng P, QR, ST ở đoạn này, có chỗ này. Chứ không nhắm mắt nhắm mũi vào đây nhịp xoang không đều là chết đấy. Chúng ta bảo anh chị không hiểu. Vâng, đây là lúc xoang nhĩ độ 2, tức là lúc xoang nhĩ tạm thời, lúc thì mất, lúc thì có, lúc thì hết, lúc thì bình thường. Đúng chưa? Đã hiểu cái điều mà tôi giải thích chưa? Thế và như vậy là hai cái khoảng này mất hai khoảng, mất hai khoảng như chỗ này nhịp xoang lại chới với dẫn truyền đường, tức là bắt đầu nó yếu nhưng không, nó không yếu hoàn toàn, thỉnh thoảng nó vẫn dẫn truyền nó xung động ra cơ nhĩ đường, và khi nó ra cơ nhĩ đường thì nó lại xuống tâm đến, xung rất là thường vượt rất đấy. Thế do đó cái này ta gọi là lốc xoang nhĩ độ 2, hay gọi là lốc xoang nhĩ không hoàn toàn, hay là lốc xoang nhĩ tạm thời không hoàn toàn, đúng chưa? Thế thì ta phải đọc như vậy. Và như vậy chúng ta phải đến bệnh nhân này, chúng ta phải đến theo gì? Theo phút. Bệnh nhân này mà đi lại còn phải ngã, vì nếu chúng ta tính tần số cái này, khoảng cách này cũng dài bao nhiêu ôn? Đây là bao nhiêu? 380 mấy, chưa được 40. Và cộng lại cái số này nhanh nữa thì chỉ cần số này giỏi lắm là 40. Mà nếu cái này càng kéo dài thì bệnh nhân này cần số tim càng chậm, có rất là cô đi lại có rất. Do đó cái này chúng ta bắt buộc phải chuyển đến khoa tim mạch bệnh viện hoặc tim mạch bệnh viện tỉnh thành phố. Có thấy chưa? Nếu chị đặt cái này thì chị tin rằng bệnh nhân chuyển bệnh nhân lên đi đặt vào lớp xoang nhĩ độ 2 như này ta bảo quá rồi. Chứ nếu độ 3 thì nghĩ rồi, độ 3 thì không bao giờ có một cái sóng nào nữa, không có sóng quê. Đấy, như vậy cái này là lớp xoang nhĩ độ gì? Độ 2, chứ không phải là tự nhiên đây là ngoại thương thu đâu nhá. Có ngoại thương thu làm như này cả vì nó mất đúng từ lên đây, chỗ này mất đúng khoảng chỗ này, đúng không? Đấy. Còn có những trường hợp nó mất từ 2 khoảng nữa, 2 khoảng khi càng gì càng chậm thì là ngất đấy. Cho nên nguyên nhân rất của bệnh nhân tim mạch rất nhiều, không phải chỉ có lúc bị tắc mà cả lúc xoang nhĩ, cả nhịp bộ nối, cả rung nhĩ chậm. Còn tại sao chúng ta phải bảo bệnh nhân ngất ở đây vì bệnh tim là vì thế. Đấy nhá. Thế thì còn cái lúc xoang nhĩ hoàn toàn thì chúng ta đã có nhịp bộ nối mà hôm nọ chúng ta rồi đấy, chúng ta có nhịp bộ nối. Chúng ta sẽ nói sang phần tiếp theo là lúc nhĩ thất. Vậy lúc thất là gì? Đây, quay trở lại chỗ này. Block nhĩ thất chính là sự tắc nghẽn, sự chậm chạp dẫn truyền xung động hoàn toàn hay không hoàn toàn, tắc nghẽn hoàn toàn hay không hoàn toàn, xung động từ nút nhĩ thất đến thân bó hít, đến chỗ phân nhánh của gì? Nhánh trái, phân nhánh trái phải bó hít. Như vậy trong đoạn này cứ tắc nghẽn xâm phạm trong đoạn này là block nhĩ thất. Chúng ta đây là gì nhỉ? Đây là rõ nhá. Bây giờ chúng ta sẽ nói các loại block nhĩ thất. Thì cái này anh chị đã được học thầy sinh viên rồi. Cái này chúng ta đã được học thầy sinh viên rồi. Đây là chuyển đạo AVR. Có đúng AVR thì sóng P lúc nào cũng bị gì? Tại sao có ai giải thích được không? AVR là định cực tay ở tay gì nhỉ? AVR định cực chu việc tim nối là tim và nối tay gì? Tay phải. Cơ mà vai là tay trả phải chứ. Đúng chưa nhỉ? Như vậy là chuyển đạo nhìn lên trên này vai phải. Thế mà nút xoang lại ngược lại đi từ gì?
đường theo hướng của lỗ xoang nó phải gì âm. Anh hiểu chưa? Thế nhá, chỉ tất cả các chuyển đạo của em là về âm thôi, còn tất cả là về dương. Thì mỗi thằng này nó bên vai phải. Em hỏi rõ chưa nhỉ? Đấy. Thế thì đây là chuyển đạo AVR trong P lúc nào cũng âm, thì anh chỉ tính được. Và đây là sóng gì? T. Đây là sóng gì? P. Thế vậy anh chỉ tính cho tôi khoảng cách PQ này bằng bao nhiêu? Từ đây đến đây này. PQ hay PR mấy ô nhỉ? 2 ô to đúng không? 1 ô to và 2 ô to. 2 ô to là bao nhiêu giây nhỉ? Mỗi ô to là không phải mấy. 5 nhân 0,04. 0,2, 0,2 cái này là không phải mấy. Mà ở người bình thường chỉ từ 0,16, 0,20. Và đây là bằng 0,4, như vậy là gấp đôi người bình thường không? Vậy nó có trở chậm không nhỉ? Vậy con đường từ đây Hà Nội tôi đi thành cao tốc chỉ đến 2 tiếng thôi. Nếu tôi đi này vẫn mất đi 4 tiếng thì rõ ràng là con đường từ đây Hà Nội phải có sự tắc nghẽn tai nạn giao thông, lở đường, nứt đường. Đúng chưa? Đấy là block đấy. Đấy, kéo dài gấp đôi đường đi bình thường trong thời gian, phải bằng thời gian. Thì chúng ta nhớ là PQ là thời gian dẫn chuyển xung động từ tâm nhị xuống tâm đất. Ở người bình thường rất khoát phải từ 0,16, 0,42 sẽ tới 6,20. Nhưng mà đây thì lại 0,40. Đúng không nhỉ? Dài quá rồi. Từ 0,21 đã vào đâu thì chất độ một rồi, dễ nhá. Vậy chẩn đoán có dễ không? Có dễ nhỉ? I4 mà học được. Cái tên này mà ta bỏ sót là đây con. Đấy. Và nếu mà lúc như thế này cũng không phải là nhịp xoang. Đúng nhỉ? Tại vì lúc xoang thì nhịp xoang đó, cái này nó phải nằm trong khoảng từ 0,12 đến 0,20, đây lại dài hơn 0,20 thì do đó và lúc như nó không phải là nhịp xoang. Thế nhá. Dễ chưa? Và lúc như các độ một quay không đọc không? Đó. Đây từ đầu xuống B đến gì? Chân sóng chân đến QRS hoặc chân xuống B hoặc đến R đây. Đúng từ đây một ô này, đây một ô nữa là 2 ô. Mà mỗi một ô tô này bằng 5 ô con. Mà mỗi ô con lại bằng 0,0 gì? 1, tại vì chúng ta nói 125 rồi. 25 mg một giây. Cái này là một lúc chất độ mấy đây? Cái này tại sao lại độ 1 nào? Đó. Từ đây có rộng không? Mình chỉ nhìn thấy hai dấu dài này. Từ đây chắc chắn phải hơn một ô. Đầu xuống bên đến chân R. Hơn một ô không? À, phải với lúc trong nhĩ độ 1 rồi, với lúc chỉ chất độ 1 rồi. Đó. Dấu dài thế này cơ mà. Thì chúng ta phải xem cái nguyên nhân của lúc rất là gì nhá. Nhiều nguyên nhân lắm. Tiếp tôi sẽ nói bây giờ đến độ gì? Độ 2. Bắt đầu khó hơn ở đây này. Độ 2 thì ta có hai kiểu. Một là kiểu 1 là chu kỳ Lucian Enterbach. Nhá, Lucian Enterbach. Thì kiểu này cũng rất là dễ. Và trên điện tâm đồ mỗi một chu kỳ ta thấy PR lúc đầu ngắn. Bây giờ nhắc sau lại dài hơn, nhắc sau lại dài hơn nữa. Và cuối cùng là có sóng P mà không kéo theo một QRS thì ta gọi sóng P này tắt lại, không dẫn truyền ra QRS được. Đây là gì nhỉ? Thì giống như tôi gọi bạn là bạn Lan ơi, thì nhắc đầu tôi gọi bạn Lan, bạn Vương, nhanh nhẹ, dạ. Nhắc hai tôi gọi bạn Lan ơi, dạ. Nhắc thứ ba tôi gọi bạn Lan ơi, dạ. Nhắc thứ tư tôi gọi bạn Lan ơi, tức là tôi sóng P tôi thích cái đấy, tôi gọi là đấy. Chẳng cái QRS trả lời gì cả. Như vậy mất QRS để bạn Lan không trả lời tôi nữa. Như vậy là rõ ràng từ tôi bạn Lan có vấn đề về tắc nghẽn dẫn truyền xung gì, xung động, hoặc là một sự phi thường, hoặc là một sự gì tắc nghẽn ồn ào quá không dẫn được tay bạn dễ ngã, nhiều lý do làm cho xung động không dẫn truyền ra được. Hiểu chưa nhỉ? Đấy thì đấy ta gọi là độ mấy? Ta gọi là Enterbach. Thì đây nhìn đây có phải Enterbach không? Đây nhát đầu tiên các anh chị nhìn đây, nhát đầu tiên PQ đây, cái này có ngắn không? Nhát thứ hai PQ này có dài hơn không? Và nhát thứ ba đây có P mà mất một QRS ở chỗ này. Xong lại đến PQ đây ngắn, PQ đây dài hơn, PQ đây dài hơn nữa, rồi cuối cùng là gì? Có P chỗ này như này, mất một cái lại đến PQ ngắn, PQ dài hơn, cứ thế. Bây giờ như nhỉ? Cứ ngắn dài và chúng ta thấy P nó chạy đều tóm tắp đây này.
Thế nhá, nhìn đây chúng ta thấy sóng P có đều không? Đây sẽ là sóng P hôm nào thực hành anh chị sẽ học cách vạch sóng P. Khi là thực hành cho tôi dạy anh chị cách vạch sóng P, chúng ta sẽ tiếp nhận qua sóng P, thấy có đều nhau tổng cộng không ạ? Đây, cái này ở đây nhá, đây nhá, bằng nhau chưa? Đây đúng chưa? Đây đúng chưa? Đây, cái này sẽ rơi vào gì? Đây, cái này rơi vào đây, rơi vào đây, đây. Như vậy P nó bằng nhau cẩn chặt, nó cứ đi rất đều. Vấn đề là không phải sóng P phát xung động, vấn đề là nó bị tắt lại, nó không dẫn truyền ra tâm thất. Đấy là trong một lúc xoắn, lúc bị tốc độ 2 như thế, P vẫn chạy đều nhưng không dẫn thỉnh thoảng có nhạc không dẫn truyền được. Như nhát này ta gọi là sóng P bị gì? Đây, một lúc sóng P này tắt lại không dẫn truyền và QRS theo sau nó đi được. P đây tắt lại không dẫn truyền ra sau được, đúng chưa? P đây cũng thế, đúng không nào? Tắt lại không dẫn truyền tâm thất được và đến lại VP. Chúng ta đã hiểu một lúc kỹ thất chưa? Thế nha, đây là kiểu em cơ bách. Đấy. Cái này em cơ bách anh chị nhìn đây, hai kéo dài đây. D2 là chuyển đảo rõ được sóng P, chúng ta thấy có thấy sóng P nó có đều không nhỉ? Đây là sóng P đấy nhá, có đúng không? Đây đúng không chưa? Cái gì đây? Cái này cũng là P thì giống như cái này. Cái này là T là khác. Cái này đến đây, cái này này, cái này giống nhau chưa? Đây, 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 như vậy P chạy lên này. Vậy thì cũng hai sóng P mới có một gì? Một QRS. Đấy. Nhưng mà có cái thì chỉ một sóng P thôi. Nhưng mà nếu nhìn tinh đây anh chị sẽ thấy, chúng ta thấy là không có một P, một cái liền, một QRS, nhưng mà chúng ta nhìn thấy có PR bắt đầu dài. Đây, có thấy PQ ngắn không? PQ này dài hơn không? Dài hơn cái này không? PQ đây dài hơn chứ. Và đây có sóng P mất một QRS đây. Lại PQ đi ngắn, lại PQ đi dài gì? Dài hơn, và đến đây lại mất một cái ngắn, dài hơn, mất cái. Cái này nó đều, nó đi thành nhịp 3. Cái chu kỳ này nó đi thành 3 nhịp, đúng nhỉ? Nhát đầu tiên ngắn, nhát 2 dài, nhát thứ 3 mất. Như vậy có trường hợp ở lúc như tốc độ 2 kiểu anh phải bắt cố định kiểu nhịp 3 có đời có cái thì 5-6. Nhưng cái này là cứ 3 nhịp một nhịp, 3 nhịp mất một cái 2 nhịp đến nhịp thứ 3 mất một cái. Thế nếu không nhìn tinh chúng ta lại bảo ôm cái này gọi là trung nhĩ, đúng nhỉ? Nếu không nhìn tinh cái này chúng ta bỏ anh trung nhĩ, cho nên bao giờ đến phân đồ là đặt chúng ta phải nhìn sóng P là quan trọng. Cứ nhận sóng P đâu chúng ta như thế nó đi theo quy luật nha. Tất cả nó nhìn rõ chưa nào? PQ đây ngắn nha, PQ đây lại dài hơn tí nha. Đến đây lại có P mất của cái này nha, lại PQ ngắn, PQ này dài hơn. Đến đây có P mất, cứ thế. Thế là đọc ngay. Cái này có phải nhịp xoang gì à? Không. Xoang nó phải là con tóc chứ. Chả có một đủ tiêu chuẩn 3 tiêu chuẩn nhịp xoang, cái này không được đọc là nhịp xoang. Cái này là tốc độ 2 kiểu em các bạn. Và trong trường hợp này chúng ta phải đọc tần số nhị, tần số thật riêng. Các anh chị đọc một tần số nhị có thể nó đi đều nhau nhỉ? Như vậy nút xoang không bị bệnh. Mà bệnh ở đây là đường dẫn gì? Dẫn truyền từ nút nhĩ thất đến có hít. Đúng chưa nhỉ? Chứ nút xoang không bị bệnh đâu, anh chị nhìn thấy nút xoang cũng phát đều trong tóc cái này đây. Như vậy đây là bệnh về đường dẫn truyền. Đấy, không phải đọc ô cái này là mọi chúng tôi nghĩ là sai. Cái này rất hay, chị kém nó có thể đọc phải chúng tôi nghĩ. Nhưng không thể nhìn được cái mắt của chúng ta nói như vậy, không thể nhìn kỹ được. Đấy, em có thấy không? Cái nào cũng thế. Đến định em từ bay. Bây giờ chúng ta sẽ nói kiểu mô viết nào này đọc số câu xem nào. Block AB độ 2 kiểu mô viết trên điện tim đồ ta thấy khoảng cách PR vẫn cố định, nhịp nhĩ vẫn bình thường, tần số P từ 60 đến 100 chu kỳ trên phút, nhưng cứ 2 hoặc 3 sóng P mới có một tốc độ QRS. Block nhĩ thất 2/1 hoặc 3/1. Nếu càng nhiều sóng P thì block thì nhịp tim càng chậm.
chưa? Độ này nặng hơn độ trước. Độ mà lúc rất độ 2 kiểu 2 thì kiểu mô bị là đứng sau nặng hơn kiểu em cơ bách. Là vì làm sao? Là vì giống như kiểu em cơ bách là tần số nhĩ vẫn bình thường, vẫn từ 60 đến 100 chu kỳ phút là tần số nhĩ bình thường. Nhưng sự khác biệt ở đây là nó rơi vào tần số gì? Nó rơi vào cái sự dẫn truyền của từ trong máu hiện. Thì bây giờ như vậy là gì? Cái kia thì mãi 3 nhịp mới có mất một cái, bây giờ là cứ 2 hoặc 3 sống quê mới có một QRS đi theo sau, có phải nặng hơn không? Như vậy tôi gọi là Lan ơi một cái ung thư đâu, tôi gọi là 2-3 cái bạn ung thư, có nặng hơn không? Nặng hơn là tôi gọi bạn chậm trả lời chậm. Như vậy kiểu này nặng gì? Nặng hơn kiểu 1 và nặng hơn kiểu em số 7. Đấy. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ đi về cái hình ảnh để ung đồ đây, chúng ta sẽ thấy ngay. Đây. Các anh chị nhìn vào đây 2, đây chỉ là đây 2 nhá. Thì chúng ta bao giờ nhìn trước QRS, đây có phải là sống P không nhỉ? Vậy nó sống P trước QRS đây. Đúng nhỉ? Thế thì cái gì đây nhỉ? Đây có phải sống T hay sống P? Cái này đây thì nếu nhìn trên cái này chúng ta thấy đây là sống P. Thì đây khả năng là sống P, vậy đây cái núm này là sống gì? T. T thì đứng sau QRS, đây thấy nó gận đứng sau. Nhưng mà cái hình hài của cái này giống hệt cái này, đúng chưa? Và chúng ta mới thấy là giống hệt cái nhú đây, giống hệt nhú đây, như vậy là cứ 2 cái sóng gì? 2 sóng P mới có một QRS chiều cực, có đúng không? Nhĩ đã truyền xuống 2 lần rồi mà thức mới đáp ứng được một cái. Vậy là cái sự dẫn truyền xung động từ lúc nhĩ thất đến có hít là có vấn đề. 2 lần xung động xoan truyền xuống dưới thì mới ra được. Xung có hít thì được chạy như trái như phải thì được. Tất cả cái này đều giống nhau hết, đúng nhỉ? Đều cứ 2P một QRS, 2P đây QRS. Như vậy cái này ta gọi là lúc nhĩ thất kiểu lúc kịch 21. 21 ở đây nghĩa là 2P là có một QRS. Và trong trường hợp này ta phải tính tần số nhĩ riêng, anh chỉ tính tần số nhĩ cái này mấy ô nào? Từ đây mấy ô? Hơn 3 ô một tí, đúng nhỉ? Hơn 3 ô một tí, cái này khoảng 90-95 các bạn. Thế còn tần số tất cái này lên từ đây mấy ô? Mấy ô? 7 ô. 300 chia 7 bao nhiêu? 472K 43. Chưa được 43. Như vậy tần số nhĩ thì khoảng 95, tần số thất thì 43, có đúng không? Bằng nửa cái kia không? 42, 43 đấy, tại vì hai thằng này đi bước 2 bước, không chịu một bước thì những thằng kia bằng tần nửa tần số nghĩ còn gì nữa. Đến ta gọi là 2 gì, 21 ở trong trường hợp này ta phải tính tần số riêng, tần số thất riêng, vì tần số thất quyết định cái việc bệnh nhân rất hay không. Đang. Điện tâm đồ này các anh chị còn thấy cái gì bất thường nữa này? Cái gì đây? Lần trước chúng ta mới học bài rồi. ST trên gì? Trên xuống và đi ngang. Cái này quan trọng nhất là sự đi ngang này. Có thấy không? V4 với 5 với 6 mà trên xuống cái này là phải 2 mm. Từ đường điện đây. Đúng chưa? Đường là điện đây có đúng phải 2 mm không? Mà chỉ cần lớn hơn hoặc bằng 1 mm là có giá trị rồi. Có thấy nhỉ? Tôi vẫn nói các anh chị đấy, và đây lại ở trên xuống đây đường là điện ở đây mà phải 2 mm. Như vậy đây là dòng điện tổn gì? Tổn thương. Bao nhiêu máu đây? SP thể hiện là dòng điện tổn gì? Tổn thương. Như vậy tại sao bệnh nhân này có dòng điện tổn thương? Và nhất là SP trinh xuống đi ngang như này là dấu hiệu của thằng mũi gãy góc này. Nó gãy ngang quanh được cái gãy điểm mất điện di chỗ này. Và như vậy bệnh nhân này chắc chắn bị bệnh mạch vành. Bệnh nhân này bị cơn đau thắt ngực. Rồi lại xuất hiện điện tương đối thế này thì chứng tỏ bệnh nhân này là bị gì? Điện tương đối thế này rất nhiều khả năng bệnh nhân là bị nhồi máu cơ tim thể ST không chênh, mà cái chênh lên chênh xuống, không chênh lên mà chênh xuống. Chúng ta nhớ thế nào? Vì thế nguyên nhân rất hay gặp của lớp nhĩ thất đó là bệnh mạch vành, kể cả cấp và mãn tính. Đặc biệt hay gặp ở thể cấp và mạch vành đó là cơn đau không ổn định và nhồi máu cơ tim cấp. Thế là nó thiếu máu nuôi dưỡng có ít đấy, đúng không? Mà cái này khả năng là động mạch vành gì? Vành trái. Thì nó chúng ta thấy trinh xuống suốt từ V4
53,4 đến 56. Vốn chuyển đạo đều trên xuống. Khả năng động mạch liên thất trước ít nhất phải bằng 2, đúng chưa nhỉ? Và một cái vịt và lớp bí thất thì rất nặng, rất nặng đấy. Lớp bí thất ở một bệnh nhân bị và lớp nén trái là nặng lắm, tiên lượng nặng vô cùng. Cái này sẽ phải máy động ngay nên tử vong mất. Nếu sau này anh chị làm tim mạch anh chị sẽ hiểu cũng là chúng ta không được đến thế là giỏi lắm rồi. Cho nên đọc điện quân đồ không phải chỉ đọc một cái giang điện quân đồ đấy, mà đọc thêm các biểu hiện bệnh lý đi gì đi kèm. Đã nhìn ra chưa nhỉ? Đã nhìn ra được cái này nào? Ôi bệnh nhân này bình thường cho về đi. Cái này là nhịp chậm xoang, cái này là chậm xoang 43, cái này là bình thường. Chết rồi, cái này đi về, người đi vào lúc thật tuổi dễ này chết luôn. Nha. Đó tôi nói anh chị học này anh chị không được bỏ sót được ngành này, không bao giờ được bỏ sót gì về ngành này, đáng sợ. Cái này có sinh vòm đâu mùi máu. Cái này là thể trinh gì chỉnh xuống, cái này chinh xuống vào bị tổn thương. Và nguyên nhân của lúc chất này là chắc chắn là do bệnh mạch này. Và chúng ta phải chữa tốt cái mạch này thì lúc thất độ 2 nó mới hết. Không thì nó trở thành vĩnh viễn và bệnh nhân này phải lấy máy vĩnh viễn suốt đời. Tại sao sau khi can thiệp này tự nhiên của nó cũng hết đi? Tại vì máu lại được nuôi dưỡng xuống có gì? Có ít. Các hiểu chưa nhỉ? Đấy. Thế nên vừa rồi là tôi hướng dẫn một anh nội chú là ví dụ như đang làm về lúc tốc độ 3. Tại để kiểm xem do những nguyên nhân gì. Trong 2 năm tại để kiểm xem là tất cả các nguyên nhân bị lúc tốc độ 3 là do nguyên nhân gì. Và điều trị ra làm sao tên lượng như thế nào. Đấy, giải quyết một vấn đề. Với lại là do cái tốc độ 2 nhưng thấy nặng hơn độ 1 không? Nặng hơn độ 1 là em có bách không? Kiểu 1 em có bách không? Tại vì đây 2P nó có một gì? Quy về đấy. Bây giờ độ 3 nào. 3 tiền thất nặng hơn nữa. Chị nhìn vào đây. Anh đi được em đi được em. Nhìn vào đây nào. Cái sao mà chắc cái loại nguồn lớp tôi các anh chị chắc được 3 vào loại nguồn lớp dẫn truyền này đã giỏi lắm rồi. Dễ. 3 tầng cơ mà, 4 tầng cơ mà. Nguyên cái block là 4 tầng, đúng vậy. Đấy, đi lại cho khó thế. Bây giờ thế nào gọi là block nhĩ thất độ 3 hay còn gọi là block nhĩ thất hoàn toàn. Tức là tắc nghẽn hoàn toàn xung động từ tâm nhĩ qua bộ nối qua lúc nhĩ thất và qua bó hít, cắt đứt hoàn toàn. Tức là giống như con đường từ đây ra Hà Nội trong chiến tranh đấy. Ngày xưa chúng tôi phải đi sơ tán đi bộ, tại vì nó bỏ bom đầy ở đường 5, không còn đường 5 nào mà đi nữa, còn đi đường vòng. Cuối cùng là gọi là đường giữa Hà Nội Hải Phòng bị block cái tốc độ của mấy của 3. Bây giờ như thế thế thì nó có 3 tiêu chuẩn, nó có 3 cái chỉ tiêu bắt buộc có cả 3. Một là tần số sóng lên vẫn bình thường 60 đến 100 chu kỳ phút, vẫn mượt mà, vẫn phát xung động, nhưng tần số thất rất chậm và rất đền. Xung động này không dẫn ra được, dẫn ra để thất được là tần số thất từ 40 đến 60. Một cái tiêu chuẩn quan trọng nữa là không có sự liên hệ gì giữa sóng P và tốc độ QRS. Tức là lúc này nhĩ đi theo tầng nhĩ, thất đi theo tầng gì? Tầng thất. Lúc này là nhịp của bó hít. Nhịp từ thất thì có nhịp của bó hít. Đấy. Vậy có 3 tiêu chuẩn chưa? Anh đi đường anh nhá, tôi đường tôi. Và nhĩ cứ đi đường nhĩ 60%, thất cứ đi đường thất. Tự bó hít nó phát ra xung động. Tôi vừa nói phần trên rồi, nút xoang, nút nhĩ thất, bộ nối nhĩ thất và bó hít là những nơi phát ra xung động. Nhớ điều này chưa nào? Và cứ mất thằng nào trên thằng dưới nhảy lên để bù trừ nhá. Thế thì lúc này là thằng hít phải đổi loạn lên, phải đập thì tâm thất mới có, khi đã đập thì có thể tâm thất được. Nếu vị trí block ở cao, ở trên cao ấy, ở trên cao của bó hít này thì QRS nó hẹp. Còn nếu ở thấp dưới chỗ phân nhánh của bó hít thì QRS rất rộng, tần số thấp rất chậm. Càng xuống dưới thấp càng rộng và QRS càng rộng. Càng trên cao thì tần số càng nhanh,
và QRS càng hẹp, như vậy càng nặng, biết chưa? Đấy, rõ rộng là nặng là dễ chết. Đấy nhá, đấy là về mặt lý thuyết. Chúng ta phân như thế. Bây giờ đây chúng ta thấy thế nào nhỉ? Để các anh chị xem cho tôi, đây có phải sóng phây không? Có phải mấy sóng phây đây nhỉ? Đây là 3, 4. Thế thì cái này là sóng phây rồi. Thế vậy giữa đường cái này rơi ở đâu? Trên này, trên sóng, trên sóng này. Đúng không? Vòng chỗ này này. Giữa chưa rồi. Các bạn nhỉ? Vậy nó rơi bất kỳ chưa? Ở đây cái đây vào nhau chặt này thì vào nhau chặt nữa phải đây cái dừa đây nó phải đây chứ. Thế thì đây giữa đường đây thì các chị thấy đây nhá. Vậy đây nó rơi đâu? Đây khả năng nó rơi này đúng này này. Thế còn giữa đường đây và đây nó rơi vào đây. Đây và đây. Như vậy chúng ta thấy P đi bất kỳ không nào? Nó cứ đi theo đường của P. Đây là đây đoan đây chạy bất kỳ một thì chồng lên sườn lên lúc thì chồng lên đỉnh sóng gì rơi bất kỳ. Có đúng anh thì là anh tôi được tôi không? Thứ hai anh chỉ thấy tần số thấp, tần số nhẹ có nhanh không? có Mấy ô? 3 ô, 1 ô, 2 ô, 3 ô, 3 ô tức là 300 trên 3 bằng 100. Tần số nhẹ 100 cho tỷ phút đúng là bình thường. Tần số thấp này bao nhiêu tính tôi ra? Bao nhiêu? 15. 300 trên 16 là bao nhiêu? 20 không? 19 chủ tỷ phút. Tần số này có người có sống được không này? Không. Tần số này không thể đúng được. Tần số 5 có bị còn đất. Tại vì máu lưu lượng máu lên não thì giảm đi ít nhất 3/4. Người từ 70, 80 bây giờ còn có 16 này. 19. Đúng không nhỉ? Đấy. Do đó mà chúng ta thấy là QRS có giãn rộng nào? Có rộng không? Rất rộng. Tần số thấp chậm và QRS giãn gì? Rộng này mà. Rộng mắt thế này mà. Dễ chết lắm. Rất dễ chết. Và các này không chết từ bao giờ cũng rồi. Nếu không được lấy máy tạo nhịp cấp cứu chắc chắn bệnh nhân này tử vong. Chúng ta có sống nổi đến tần số 19 thôi. Có sống nổi đến tần số 19 không nhỉ? Tôi chưa gặp 19, tôi gặp chậm nhất là 26. Tôi nói luôn với anh chị là gì? Tôi là người đầu tiên của đặt máy tạo nhịp ở Hải Phòng. Khi cô làm năm 1996, cô đi Pháp về. Tôi để xin được cái máy tạo nhịp đến Pháp về và tôi là người đặt đầu tiên. Và khi tôi đặt, đầu tiên là tôi đặt cho một cháu bé 12 tuổi bị viêm cơ tim cấp và lớp tít độ 3, tim còn có 30 chục tỷ phút. Và cứ tụt huyết áp vã mồ hôi ra khó thở. Rối loạn huyết động nặng và đặt ngay khoa hồi sức về đấy. Đấy. Thế thì là tôi là người đặt đầu tiên. Thế đến gần sau một thời gian nữa nhiều lắm, bây giờ đến cái này gặp nhiều lắm. Giờ này thành thành phố rồi, triển khai cả thành phố rồi. Thế sau đó thì gặp một người nữa là chậm nữa, nhưng không nó chậm hơn nữa ở người lớn, 20 tuổi, có 26 lần phút. Vào đây Adam cứ chậm lặng giật đùng nữa, con giật đùng bắt chậm thì nó mẹ cứ giật thế này, tim có 26 lần. Như vậy là vừa ép tim vừa đặt máy tổng nhịp, vừa ép tim vừa đặt máy tổng nhịp, mà vẫn hành sau ca này sống. Đó là một nguyên nhân của hay gặp người trẻ là viêm cơ tim do virus. Trẻ em đôi khi có bạch hầu, sợ chưa? Còn người lớn thì đa phần mạch vành thoái hóa những kỹ thuật hoặc là thoái hóa đường dẫn chuyển máu ít hoặc bệnh mạch vành vân vân. Để do thuốc thì lớn hay gặp thuốc thì các anh chị thấy là trong lúc này như thế này là chúng ta phải gì? Phải đặt máy cấp cứu. Và cái này nhanh lắm, không còn trì hoãn được, nhanh kinh khủng luôn. Vào tha ví dụ kề các bàn tay bẩn phải chấp nhận. Lúc đấy là vội lắm để sắp trùng ào đi ra rồi, phải đặt ngay trong cậu có 26 lần phút. Cậu cứ giật đùng lên liên tục làm sốc này. Mà may không mất não, đặt nhanh không nhanh nổi mất não. Có hiểu nhỉ? Đấy thì là cái ca đấy là một ca thành công. Chứ còn những ca khác 45, 37, 38 không chết được. Không chết được. Những ca dưới 30 là tiên lượng tử vong. Nói cái chị dưới 30 tiên lượng tử vong, 30, 40 là quá nặng. 40, 50 thì trung bình. Còn trên 50, 60 thì quá nhẹ.
chứ chắc là phải đặt máy bệnh nhân không chết mặc dù có những mức độ bạc. Ta hiểu nhỉ? Vấn đề quan trọng là tầm tứ thất. Do đó tại sao cái lúc chọn với chúng ta phải cần tứ thất riêng để quyết định cái thái độ xử trí. Đây, bệnh nhân này trông cái này khác với cái trên đây nhỉ? Nhìn thế này ta bảo ô cái này thanh mạch này, đúng nhỉ? Mà cái nhanh có nhanh tần số bao nhiêu này? Mấy ô, cách nhau mấy ô này? 6 ô, gọi là 6 ô, 50, đúng nhỉ? Lại dơ máy lên.